Thế anh cho em hỏi là anh năm nay bao nhiêu tuổi và đã có người yêu chưa? Hay là đã từng yêu ai chưa? Em nói thật với chị nhá, em vừa đi tù về chỗ người yêu. Màu gì? Màu vàng. Màu xanh. Màu xanh. Nhớ chưa? Nhớ. Màu xanh nhớ chưa? Nhớ. Con mà nói màu vàng nữa là bố không cho chơi đâu, nhớ chưa? Nhớ. Màu gì? Màu vàng. À, con chó này. Bố mày bắt đầu tình yêu mày rồi đấy. Alo, thằng chó ra đây. Cái này láo nào? Ông đây. Ôi trời. Mày đang ở đâu ạ? Ông à? À, con đang ở đầu dây bên này ạ. Ô mày. Tao hỏi là mày đang làm gì? Dạ, con đang nghe điện của ông ạ. Ô, cái thằng Ngân này. Ai chả biết là mày đang nghe điện thoại. Đố các anh trong các loài động vật con nào nhìn giống con chó nhất? Con sói. Sai. Con cáo. Sai. Con heo. Sai. Ờ, con trồn. Sai. Vậy con gì? À, con chó con. Bây giờ em ước mơ trở thành ca sĩ Hàn Quốc. Để cho đẹp trai, tóc tai đẹp, vướt vướt keo các thứ. Đẹp trai thì mới có nhiều đứa yêu. Trai thì mới có nhiều đứa yêu. Em nói điêu các bác làm cái gì? Nhà em có một con trâu nặng 50 tấn, cái đầu rất to. Góc nhà có một cái kho. Nhưng mà đồ ngu như khỉ. Đồ ngu như khỉ. Ê lộng, đồ ngu như con bò. Thôi, hai thằng ngu. Hả? Chứ hai ngu, tao ngu. Ông bà bà, ông gây gây. Bố không chịu đâu bố luôn. Bố đây không sợ. Cuộc đời này gặp gành trong gai, tao còn không sợ. Vậy thì mày tuổi gì làm tao phải sợ. Sớm đi còn biết chứ sắp đến hôm sinh nhật rồi. Mày rửa rau, mày luộc rau, mày dựng xe, mày kiểm vé xe, bà rửa bát, bà hầm xương, bà đồ xôi, bà thì nấu cay. Tao Khánh Sky, không đàn em của thằng nào, một mình tao chấp hết. Linh ơi, anh đố mày, nếu mà mày trả lời được, anh cho mày cái điện thoại. I don't need nghĩa là gì? Là tao không cần. Không cần thôi tao có. Thằng này con nhà ai đấy? Thằng này hả? Ừ. Thằng này con bố nó. Thế à? Mày chẳng biết là con bố nó, nhưng mà bố nó là ai? Bố nó à? Ừ. Bố nó ấy, là chồng mẹ nó. Ừ. Em mắng là cứ xem tin anh từ bên nãy bên nãy xem gì, xem tin say hưng thì tay chúng ta tự mà nói. Em mắng là ghi tạm vàng, cùng em mắng là ghi tạm vàng. Tại sao không thuộc bài? Học cũng quên. Thế anh có quên không? Dạ, em quên. You can't count on me.